Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 43, sau khi lấy mạng Phạm Lao, Tiêu Viêm nói chuyện cùng Tiêu Lệ, biết chuyện của anh trai mình, Tiêu Viêm rất buồn. Tuy nhiên sau đó rất nhanh, dẫn theo mọi người, Tiêu Viêm rất nhanh đã trở về nội viện. Thời gian trôi qua, cuối cùng ngày hẹn cũng tới, mang theo nhân thủ, Tô Thiên trưởng lão cùng mọi người rất nhanh đã tụ hợp. Sau đó, khi đã tập trung đầy đủ, lấy Tô Thiên trưởng lão dẫn đầu, Tiêu Viêm cùng mọi người đã ngay lập tức phóng người đi hướng về phía Phong Thành. Và trong lúc phi hành tiến về phương xa, Tô Thiên trưởng lão cũng trao đổi với Tiêu Viêm một vài việc liên quan tới Hàn Phong. Ngay xong, Tiêu Viêm liền nói: "Đại trưởng lão, Hàn Phong giao cho ta, ngài cùng Kim Ngân nhị lão giao thủ, hẳn là không vấn đề gì chứ?" Nghe vậy, Tô Thiên trưởng lão cũng có chút bất ngờ, tuy nhiên rất nhanh, ông cũng liền gật đầu đáp ứng với Tiêu Viêm. Cuối cùng, sau khi nói thêm một vài việc, nhìn Tiêu Viêm, Tô Thiên trưởng lão đột nhiên nói: "Tiểu tử, khi nào gặp được Dược lão, ngươi cho ta gửi lời hỏi thăm đến người." Nghe vậy, Tiêu Viêm cũng có chút bất ngờ, tuy nhiên anh ấy cũng liền gật đầu đáp ứng. Và cũng trong lúc đó, ở tại Phong Thành, trong một gian phòng rộng lớn, Hàn Phong cùng đám người Hắc Minh vẫn đang cùng nhau họp bàn về chuyện Tiêu Viêm đột nhiên xuất hiện, sau đó lấy mạng Phạm Lao. Hiển nhiên, sự trở lại của Tiêu Viêm làm bọn họ có chút lo lắng. Tuy vậy, đang trong lúc họp bàn, Kim Ngân nhị lão cùng Hàn Phong đột nhiên phát hiện, ở phía xa có ra rất nhiều luồng khí tức cường đại đang đến gần. Bởi vậy, hai cánh sau lưng khẽ động, bọn họ cũng liền phóng người hướng về phía Phong Thành và dừng lại ở đó. Thời gian qua đi, trước ánh mắt của Hàn Phong cùng Kim Ngân nhị lão, Tô Thiên trưởng lão dẫn đầu Già Nam học viện rốt cuộc cũng tới. Sau đó, thanh âm của ông liền vang lên nói: "Hàn Phong, năm đó ngươi tập kích nội viện, hôm nay để bên đoán này giải quyết triệt đề đi." Nghe vậy, Hàn Phong không nói gì, sau đó hướng ánh mắt có chút gian xảo nhìn về phía Tiêu Viêm, hắn ta liền cất lời nói: "Thật không nghĩ tới, lần này xuất hiện còn có cả ngươi, Tiêu Viêm." Ở phía đối diện, Tiêu Viêm nghe thấy thế liền cười đáp: "2 năm không gặp, nhìn ngươi ngày càng uy phong. Năm đó ngươi có thể chạy thoát, thế nhưng hôm nay không biết ngươi còn có thể giữ được cái mạng này không?" Nghe vậy, Hàn Phong cười mỉa gần giọng quát: "Tiểu tử cuồng vọng, năm đó ngươi mượn lực lượng của lão bất tử mới chiến thắng được ta mà thôi, có gì mà kiêu ngạo." Và đáp lại, Tiêu Viêm lạnh lùng nhìn Hàn Phong nói: "Yên tâm, ngày hôm nay ta sẽ dùng lực lượng của chính mình giúp lão sư thanh lý môn hộ." Nghe vậy, Hàn Phong cẩn giọng quát: "Chỉ sợ ngươi không có đủ tư cách đâu, tiểu sư đệ." Ở phía xa, tất cả cường giả hai bên nghe thấy những lời này thì vô cùng bất ngờ. Nếu theo lời Hàn Phong, vậy thì Tiêu Viêm cũng chính là đệ tử của Dược lão. Thế nhưng, hai người đệ tử này lại không giống như đồng môn bình thường, điều này làm mọi người có chút nghi hoặc. Cuối cùng, sau những lời xì xào, Hàn Phong hướng ánh mắt về phía trước nói: "Đại trưởng lão, hôm nay ngươi mang đông đảo cường giả đến Phong Thành ta là ý gì?" Nghe vậy, Tô Thiên trưởng lão gần giọng đáp: "Hàn Phong, ngươi dẫn người tập kích nội viện, hôm nay ta dẫn người tới đây giải tán Hắc Minh." Ở phía đối diện, Hàn Phong đột nhiên cười lớn sau đó quát: "Muốn Hắc Minh giải tán, ngươi có đủ tư cách sao?" Nói dứt lời, hắn ta liền hạ lệnh quát: "Hắc Minh chư vị nghe lệnh, dốc toàn lực đánh bại Già Nam học viện, hôm nay cho bọn chúng một bài học." Thấy vậy, Tô Thiên trưởng lão cũng hô lớn nói: "Các vị, đám người Khát Giáp vực năm đó tập kích nội viện, hôm nay chúng ta cùng nhau liều mạng." Nói dứt lời, ở hai bên rất nhanh, hai cánh sau lưng khẽ động, tất cả cường giả đã liền xuất hiện, sau đó đồng thời lao về phía trước nghênh đón địch nhân. Lúc này, lấy tốc độ kinh khủng, đám người Lâm Diễm cùng Lâm Tu Nhai và Liễu Kình rất nhanh đã lao về phía mấy gã đấu hoàng của đối phương giao chiến. Nhất thời, ở giữa không trung, một trận chiến hỗn loạn đã liền diễn ra, từng đạo thân ảnh như tia chớp chỉ trong chốc lát đã liền cùng đối phương va chạm. Chưa hết, ở trên thuyền, rất nhanh, hàng trăm đạo thân ảnh mang theo vũ khí cũng liền nhảy xuống phía dưới cùng đám người Hắc Minh giao chiến. Lúc này giữa không trung, nhìn sang bên cạnh, Tô Thiên trưởng lão nhìn Tiêu Viêm sau đó nói: "Tiêu Viêm, Hàn Phong giao cho ngươi." Nói dứt lời, ông liền phóng người về phía Kim Ngân nhị lão và cùng hai tên đó va chạm. Nhưng theo đó, không gian đã xuất hiện những vết rách. Còn Hàn Phong cùng Tiêu Viêm, trong lúc đám người kia hỗn chiến, bọn họ vẫn chưa có động tĩnh gì. Cuối cùng, sau vài lời võ mồm, hai người đã liền lao vào nhau chiến đấu. Trong tay họ, quyền cước cũng liên tục tung ra đánh về phía đối thủ của mình. Giữa không trung, từng đòn công kích mạnh mẽ không ngừng va chạm, quyền cước giữa hai người là vô cùng mạnh mẽ. Thế nhưng trong lúc đó, bọn họ cũng không quên đấu võ mồm, khiến cuộc chiến ngày càng căng thẳng. Và sau một cuộc giao chiến bằng quyền, hai người cũng liền tách ra. Lúc này, hai người thấy sự thay đổi của đối phương, bọn họ cũng có chút bất ngờ. Tuy nhiên rất nhanh, từ phía Hàn Phong, hỏa diễm ngưng hình kiếm kéo theo một đạo tàn ảnh rất nhanh đã xuất hiện trên bầu trời. Sau đó, dưới sự điều động của Hàn Phong, những mũi kiếm kèm theo tàn ảnh liền phóng thẳng về phía Tiêu Viêm lao tới. Thấy vậy, trong tay Tiêu Viêm, hủy trọng xích mang theo ngọn lửa màu xanh nóng cháy cũng liền vung ra.
Sau đó chỉ trong tích tắc, Huyền Trọng Xích đã liềm phá tan đi những đạo tàn kiếm đang phóng về phía cơ thể của mình. Thế nhưng, ngay khi tàn kiếm biến mất, Hàn Phong ở phía xa đã liền cầm trường kiếm lao thẳng về phía Tiêu Viêm mà công kích. Giữa không trung, Huyền Trọng Xích cùng trường kiếm liên tục va chạm, từng vụ nổ liên hồi bạo phát làm kinh khí tung bay tứ tán. Cuối cùng, sau khi hai lực lượng tới từ trường kiếm cùng Huyền Trọng Xích va chạm, Hàn Phong cùng Tiêu Viêm lại một lần nữa tách ra. Lúc này, nhìn trường kiếm ngưng hình từ hỏa diễm bị Tiêu Viêm làm cho tổn hại, Hàn Phong có chút bất ngờ, sắc mặt cũng liền biến đổi. Nên theo đó, năng lượng cùng hỏa diễm trên người hắn ta cũng dần bạo phát, hai cánh sau lưng biến mất, nhìn Tiêu Viêm, hắn ta quát lớn nói: "Sư đệ, trong 2 năm trở lại đây, ngươi là người đầu tiên khiến ta phải dùng thực lực chân chính của mình. Hôm nay, ngươi đừng mong rời khỏi đây." Ở phía xa, cảm nhận được lực lượng đã tiến vào đấu tông của Hàn Phong, ngay cả Tu Thiên cùng Kim Ngân Nhị Lão cũng phải kinh ngạc. Bọn họ không ngờ được cái tên Hàn Phong kia lại che giấu thực lực sâu đến như vậy. Tuy nhiên, chỉ thoáng giật mình, hai người đã liền chiến tiếp. Còn Tiêu Viêm nhìn Hàn Phong, anh ấy lạnh lùng đáp: "Chỉ mới bước một chân vào đấu tông đã làm ngươi kiêu ngạo đến thế sao?" Nói dứt lời, trên tay Tiêu Viêm, Huyền Trọng Xích rất nhanh đã tỏa ra một luồng năng lượng cuồng bạo, khiến đất trời như bị che phủ. Nương theo đó, màu xanh đã hoàn toàn bao phủ lấy cơ thể Tiêu Viêm và che đi hoàn toàn gương mặt của anh ấy. Lúc này đây, không gian như bị xé rách, hỏa diễm của hai người không ngừng bạo phát, làm nơi đây như sáng bừng lên. Cuối cùng, sau một hồi tích tụ lực lượng, hai người đồng thời hét lớn. Sau đó, một đòn quang diệu ấn trong tay Hàn Phong cùng diễm phân phệ lãng xích trong tay Tiêu Viêm đã liền vung ra và đánh thẳng về phía đối thủ của mình. Trong khoảnh khắc va chạm, một vụ nổ lại một lần nữa ầm ầm bạo phát, làm nơi đây rung động liên hồi, kinh khí tung bay tứ tán. Ở phía xa, cảm nhận được luồng năng lượng thổi qua, mọi người cũng cảm thấy sợ hãi. Thế nhưng, khi kinh khí tiêu tan, đột nhiên họ thấy Tiêu Viêm ở phía trước xuất hiện một bộ dáng vô cùng chật vật. Bởi vậy, theo họ nghĩ, Hàn Phong đã thắng. Ngay cả Hàn Phong, hắn ta cũng nghĩ như vậy. Nhìn Tiêu Viêm, hắn ta cười mỉa mai nói: "Tiểu sư đệ, cảm thấy như thế nào? Xem ra thực lực của ngươi không được như bổ mép." Nghe vậy, Tiêu Viêm đột nhiên cười nhẹ, sau đó đáp: "Hàn Phong, ngươi vui mừng quá sớm rồi." Nói dứt lời, trên tay Tiêu Viêm, đóa hỏa diễm có màu ngọc bích vô cùng thâm thúy từ lúc nào cũng đã thành hình. Chứng kiến chuyện này, sắc mặt Hàn Phong có chút khó coi. Hắn ta phát hiện chính mình đã mắc bẫy của Tiêu Viêm, một đòn khi nãy chỉ là mồi nhử mà thôi. Lúc này, Hàn Phong gương mặt dần trở nên âm lãnh vô cùng. Hiển nhiên, hắn ta đang rất phẫn nộ. Ngay lập tức, hỏa diễm trong cơ thể cấp tốc vận chuyển, sau đó ầm ầm bạo phát bao phủ hắn ta lại bên trong. Nương theo đó, sau khi Hàn Phong thi triển hỏa diễm ngưng thú, ở giữa không trung, một con mang theo tiếng gầm thét kinh người cũng liền xuất hiện. Lúc này đây, Hàn Phong cùng với Tiêu Viêm, hai người đứng ở hai phía đối lập, ánh mắt hai người nhìn nhau hết sức căng thẳng. Đến đây thì hết tập 44/5 đấu phá thương khung. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.